Patrick Wayne Carney, sinh ngày 24 tháng 9 năm 1939, là con cả trong một gia đình có 3 người con trai và lớn lên trong một gia đình thuộc tầng lớp trung lưu. Là một đứa trẻ gầy gò và ốm yếu, hắn ta thường là mục tiêu của những kẻ bắt nạt ở trường. Chúng thường xuyên đánh Carney và gọi hắn là thằng đồng tính, mặc dù hắn ta được cho là có hứng thú với các cô gái. Ở tuổi thiếu niên, Carney sống khép kín hơn và bắt đầu có những mộng tưởng về việc giết người và lột da người. Ngoài ra, hắn còn nảy sinh những tưởng tượng bạo dâm và bắt đầu hứng thú với những hoạt động tình dục lệch lạc, chẳng hạn quan hệ với động vật khi mới 13 tuổi. Tuy sinh ra ở California, Carney cũng có một khoảng thời gian sống ở Texas. Hắn ta quay trở lại California làm kỹ sư cho một công ty sản xuất sản phẩm quốc phòng và hàng không vũ trụ sau một cuộc hôn nhân ngắn ngủi. Trong những năm đầu ở California, Carney đã rất giỏi trong việc tìm kiếm bạn tình đồng tính khi hắn ta thường thao túng tâm lý đối phương một cách dễ dàng. Carney chủ yếu tìm kiếm bạn tình ở San Diego và khu vực Tijuana, Mexico, sử dụng khả năng thông thạo tiếng Tây Ban Nha và sự quan tâm sâu sắc đến văn hóa Mỹ Latin để thu hút họ. Carney nói rằng đã giết nạn nhân đầu tiên là một người xin đi xe quá giang và sát hại nạn nhân ở Orange, California vào khoảng năm 1962. Hắn ta cũng đã khai thêm một số nạn nhân trước khi chuyển đến Redondo Beach gần Los Angeles vào năm 1967 với một người đàn ông tên là David Hill, người yêu của hắn ta sau này. Theo thời gian, Hill và Carney bắt đầu tranh cãi thường xuyên hơn. Để giải tỏa, Carney thường lái xe một mình trong những chuyến đi dài bằng chiếc xe Volkswagen Beetle hoặc xe tải của hắn ta. Sau đó, hắn ta sẽ săn tìm và giết hại những nam thanh niên đi nhờ xe hoặc các nam thanh niên từ các quán bar dành cho người đồng tính. Carney là một kẻ thích quan hệ tình dục với xác chết, và đó cũng là hành vi thường thấy của hắn ta sau khi sát hại nạn nhân và vứt bỏ xác của họ. Carney có thân hình nhỏ con, vì vậy hắn ta thường xuyên sử dụng những cách khống chế nạn nhân đặc biệt để chắc chắn nạn nhân không thể trốn thoát. Tuy vậy, Carney không tàn bạo sát hại và cũng không gây đau đớn khi giết các nạn nhân giống hai gã sát thủ xa lộ khác là William Burnham và Randy Kraft. Hắn ta thích sự nhanh gọn và hiệu quả, sát hại nạn nhân gọn gàng nhất có thể. Mặc dù Carney sau đó đã thú nhận có cắt xẻo cơ thể nạn nhân vì tò mò, chẳng hạn như mổ bụng để xem nội tạng, nhưng hắn ta chỉ làm vậy sau khi nạn nhân đã hoàn toàn chết và không gây ra bất kỳ đau đớn nào về mặt thể xác cho nạn nhân. Carney thú nhận đã thực hiện vụ giết người đầu tiên vào mùa xuân năm 1962. Tên của nạn nhân không được tiết lộ. Nạn nhân được xác định là một chàng trai da trắng, 19 tuổi. Carney đã thuyết phục nạn nhân cùng hắn đi xe máy đến một khu vực hẻo lánh bên ngoài Indio, California. Khi đến nơi, Carney đã bắn vào đầu chàng trai và quan hệ tình dục với cái xác. Nạn nhân thứ hai của hắn là em họ của chính chàng trai đã bị sát hại. Người này bị sát hại do đã thấy Carney và anh họ lái xe cùng nhau. Vụ giết người đầu tiên mà Carney thú nhận và bị kết tội xảy ra vào dịp Giáng sinh năm 1968, khi hắn ta đang sống ở Culver City, California, khoảng một năm sau khi hắn và bạn trai David Hill tới sống cùng nhau. Theo Carney, nạn nhân này, thường được gọi là George, đã bị dụ lên xe và bị Carney đưa về nhà, sau đó bị bắn vào đầu ngay sau khi bước vào nhà. George bị kéo vào phòng tắm, sau đó bị Carney xâm hại thân thể, rồi lột da và chặt xác trong bồn tắm bằng dao. Carney cũng lấy viên đạn ra khỏi đầu nạn nhân để đảm bảo cảnh sát sẽ không thể truy tìm được hắn ta. Sau đó, Carney chôn cất thi thể không mảnh vải che thân phía sau nhà để xe của hắn. Carney sau đó đã không giết người trong hơn một năm sau vụ giết người này, chủ yếu vì sợ các cơ quan thực thi pháp luật sẽ điều tra về sự biến mất của George. Nhiều năm sau, danh tính của nạn nhân này vẫn chưa được tìm ra ngoài cái tên của anh ta. Dần dần, Carney đã thay đổi liên tục phương thức hoạt động của mình, cho phép hắn ta thực hiện tội ác một cách hiệu quả và thường xuyên hơn rất nhiều. Bắt đầu từ năm 1974, Carney được cho là đã thực hiện các vụ giết người gần như hàng tháng. Sau khi đón các nạn nhân dọc đường cao tốc hoặc tại các quán bar dành cho người đồng tính, Carney thường bắn vào thái dương nạn nhân bằng một khẩu súng lục. Hắn ta dùng tay phải để bắn chết nạn nhân ngay trong xe
và điều khiển xe bằng tay trái. Đặc biệt, trong lúc sát hại nạn nhân, Carney vẫn chú ý theo dõi tốc độ của xe để tránh thể hiện sự chú ý với những người xung quanh. Sau khi sát hại các nạn nhân, Carney sẽ để các thi thể nằm ở ngay ghế trước và lái xe đến một khu vực vắng vẻ, xâm hại tình dục cái xác. Sau khi quan hệ với xác chết, Carney thường phân xác và chia nhỏ thi thể nạn nhân bằng cưa sắt trước khi vứt chúng ở nhiều địa điểm khác nhau như hẻm núi, bãi rác và dọc theo xa lộ. Trong một số trường hợp, Carney vứt xác nạn nhân ở những khu vực hẻo lánh để động vật hoang dã ăn xác nạn nhân. Carney còn rút máu nạn nhân để khử mùi hôi và đôi khi còn rửa sạch các bộ phận cơ thể trước khi vứt bỏ để loại bỏ dấu vân tay. Biến thái hơn, Carney còn đánh đập các nạn nhân của mình sau khi họ đã chết. Hắn ta coi việc đánh đập những nạn nhân đã chết là một nghi thức thanh tẩy và là một cách để hắn ta có thể trút cơn tức giận bị kìm nén và có được cảm giác quyền lực. Đặc biệt, các nạn nhân thường có hình hài giống với những kẻ đã bắt nạt hắn ta thời thơ ấu. Mặc dù Carney chủ yếu săn lùng những nam thanh niên trẻ, nhưng cũng có những nạn nhân là trẻ em và thiếu niên dưới 18 tuổi. Nạn nhân nhỏ tuổi nhất của Carney là Ronald Dean Smith, chỉ mới 5 tuổi, biến mất ở Lenox, California vào ngày 24 tháng 8 năm 1974. Thi thể của cậu bé được phát hiện ở hạt Riverside vào tháng 10 năm 1974. Vào ngày 16 tháng 6 năm 1976, Carney đã giết Michael Craig Mackey, 13 tuổi, ở Redondo Beach. Mackey được cho là một cậu bé có hồ sơ phạm tội không mấy sạch đẹp. Carney đã đón Mackey đi nhờ xe từ đại lộ Inglewood gần Lenox đến Torrance. Theo cảnh sát, Carney đã kết bạn với cậu bé và mời cậu tham gia một chuyến cắm trại vào ngày cuối tuần. Carney nói rằng đã nhận ra Mackey là một mối đe dọa và đã bắn cậu bé ngay sau khi Mackey công khai khoe khoang về chiến tích phạm tội của cậu ta. Mackey còn hỏi về hệ thống báo trộm trong nhà của Carney, khiến tên sát nhân ra tay ngay lập tức mà không hề đắn đo. Khi được phỏng vấn bởi các điều tra viên, Carney nói rằng hắn ta đã tiêu hủy hài cốt sạch sẽ đến mức không ai có thể tìm thấy thi thể nạn nhân. Nạn nhân dẫn tới việc Carney bị bắt là John Otis Lemay, 17 tuổi, bị giết vào ngày 13 tháng 3 năm 1977. Vào khoảng 5 giờ 30 chiều ngày hôm đó, Lemay đã nói với một người hàng xóm rằng anh ta sẽ đến Redondo Beach để gặp một người đàn ông tên Dave. Lemay nói rằng đã gặp người đàn ông này tại một phòng tập thể dục địa phương. Trên thực tế, người đàn ông đó chính là David Hill, bạn trai của Carney. Hill đã cho Lemay địa chỉ nhà của Carney. Hill vắng mặt khi Lemay đến, vì vậy Carney mời anh ta vào xem TV cho đến khi Hill quay lại. Không cần lý do, Carney với ngay lấy khẩu súng lục và bắn vào sau đầu Lemay. Carney sau đó đã chặt xác cậu bé và vứt tại một khu vực hẻo lánh. Ngay sau khi giết Lemay, chỉ một tháng sau, Merle Hondo Chance, 8 tuổi, đã biến mất vào ngày 6 tháng 4 năm 1977, khi được cho là đang đạp xe gần nơi làm việc của Carney. Carney nói rằng đã bóp chết cậu bé, đưa thi thể cậu bé về nhà qua đêm và sau đó vứt thi thể trong rừng quốc gia Angeles. Hài cốt đã phân hủy của Chance được phát hiện vào ngày 26 tháng 5 năm 1977. Chance là nạn nhân cuối cùng của Carney. Khi cuộc giết chóc liên hoàn của Carney lên đến đỉnh điểm, hành vi kỳ lạ của hắn ta hầu như không bị phát hiện. Tuy nhiên, một chủ cửa hàng tạp hóa địa phương tên là Jerry Stevens đã nói rằng Carney thường mua những con dao chặt thịt sau khi kiểm tra và hỏi về chất lượng của những con dao. Stevens cũng mô tả Carney là một kẻ cô độc với cảm giác rất bí ẩn về hắn ta. Mặc dù Merle Hondo Chance là nạn nhân cuối cùng của Carney, nhưng Lemay mới là nạn nhân khiến hắn ta bị bắt. Hài cốt của Lemay được tìm thấy vào ngày 18 tháng 3 năm 1977. Cảnh sát đã đến nhà của Carney để điều tra về vụ giết Lemay. Cảnh sát nhanh chóng phát hiện ra rằng Lemay đã được nhìn thấy xuất hiện cùng với Carney và Hill. Cả hai sau đó đã bỏ trốn đến Texas. Gia đình của Carney và Hill thuyết phục cặp đôi ra đầu thú. Hill, 36 tuổi vào thời điểm đó, cuối cùng đã được xóa mọi liên quan đến tội ác của Carney và được trả tự do. Carney đã thú nhận toàn bộ tội ác. Ban đầu, hắn ta thừa nhận tổng cộng 28 vụ giết người và sau đó thêm 7 vụ nữa. Để thoát án tử hình, hắn ta đồng ý nhận tội. Carney
bị buộc tội 21 tội danh giết người và theo thỏa thuận đã nhận tội. Carney đã bị tuyên 21 bản án chung thân. Cho tới năm 2022, Carney đang bị giam giữ tại nhà tù bang Mill Creek của California và đang sống ở tuổi 83. Ngoài biệt danh là kẻ sát nhân vứt xác trong túi rác, The Trash Bag Killer, Carney còn được mệnh danh là một trong bộ ba sát nhân xa lộ, The Freeway Killer, cùng hai kẻ khác là William Bonin và Randy Kraft. Cả ba kẻ này đều giết chết các nạn nhân ở khu vực xa lộ vào cùng một khoảng thời gian. Mặc dù bị buộc tội sát hại 21 nạn nhân, Carney được cho là đã giết nhiều hơn con số đó. Số nạn nhân ước tính có thể lên tới 43 nạn nhân, dẫn tới việc hắn ta được coi là một trong 30 kẻ giết người hàng loạt, giết nhiều nạn nhân nhất trong lịch sử Hoa Kỳ. Sau khi kiểm tra IQ của Carney, người ta kinh ngạc thấy nó cao tới tận 180. Nahil Thabet, nhà kinh tế học nổi tiếng nước Mỹ hiện nay, cũng chỉ có IQ 168. Xét ra, tên đồ tể này lại là người Mỹ còn sống có IQ cao nhất. Những người có chỉ số IQ 180 chỉ có ít hơn 0,1% dân số thế giới. Với IQ 180, Carney sánh ngang IQ với các thiên tài như Michelangelo và Leonardo da Vinci, hai thiên tài đa lĩnh vực người Ý, hay Robert James Fisher, thiên tài cờ vua Mỹ. Nhấn theo dõi kênh D1699 để xem các kỳ án và các tội ác nổi tiếng khác.